có được maxi không? Có anh ạ. Cứ mang lên đây. Được anh maxi nhé. À vâng. Ok, tháo hộ anh một mát. Nè, tháo một mát nhé. Cái này một mát thôi. Ừ. Anh cứ vào cho ngồi đợi em.
Anh đi nãy giờ đạp không lên. Vâng, thế em sửa luôn. Cái xe đây thì không được không? Vâng, em Cái này lên được chưa? sửa luôn. Vâng. Anh ơi, xong rồi nhá. Xong chưa em ơi? Xong rồi. Em có tí hơi nào không? Mâm cho anh tí hơi nào trước. Vâng. Được rồi anh. À, xong rồi nhá. À, Thảo, em được xích bơm hơi của anh chưa? Rồi ạ, em bấm hết. Bạn hết bao nhiêu ấy? Em không lấy tiền đâu. Có lấy chưa? Thì em cảm ơn nhá. Vâng. Ê, cái mũ bảo hiểm của mình đâu?